Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng làm món thịt kho tiêu với mình nha. Món này vừa ngon vừa bắt mắt và rất hao cơm đó nha. Cách thực hiện đơn giản, nhanh gọn, phù hợp cho mọi bữa cơm gia đình. Thịt kho với miếng nhỏ vừa ăn, vị đậm đà thơm nức mùi tiêu, vị cay nhẹ ấm bụng. Ăn với cơm nóng thì ngon khỏi chê luôn nghe. Chỉ cần vào bếp chút xíu thôi, bạn sẽ có ngay nồi thịt kho tiêu, chuẩn vị, đẹp mắt cho cả nhà. Nào, chúng ta cùng thực hiện các bạn nhé. Mời các bạn xem qua vài nguyên liệu đơn giản để thực hiện món này như sau. Đầu tiên mình sẽ sơ chế hành, tỏi để chút nữa mình ướp thịt ha. Hành tím các bạn đập dập ra và băm nó ra. Không cần băm nhuyễn quá. Với tỏi thì mình cũng băm nó ra như vậy luôn. Tiêu thì các bạn nên dùng tiêu nguyên hạt. Giã nó bể sơ ra như vậy nè. Khi ăn trúng hạt tiêu thơm lắm. Mình thích dùng thêm một ít tiêu xanh hoặc tiêu lớp, nó sẽ thơm hơn nha. Nhưng nếu mà các bạn không có thì cũng không sao. Tiếp theo mình băm một ít đầu hành để ướp cùng hành tím cho thơm. Còn một ít thì mình cắt khúc, phần lá thì sắc nhuyễn để rắc lên mặt khi hoàn thành. Còn ớt này thì mình lấy cuống ra. Bạn nào thích cay thì mình đập dập ra hen. Trước khi kho mình sẽ sơ chế phần thịt này. Cho vào nồi nước một muỗng cà phê muối, một tép xả và vài lát gừng. Khi nước sôi mình cho thịt vào trụng trong 2 phút. Mình sơ chế kỹ thì giúp thịt không còn mùi tanh và món ăn sẽ ngon hơn rất nhiều. Nhất là thịt giữ đông lâu. Khâu này rất cần đó các bạn. Xong rồi vớt ra, rửa lại cho sạch. Bây giờ mình cắt thịt ra luôn nè. Xẻ dọc ra cho dễ cắt ha. Với món thịt kho tiêu thì mình cắt nhỏ như vậy nè. Bề ngang khoảng 1 cm nha các bạn. Thường nhà mình hay sử dụng thịt ba rọi để kho. Món này bạn nào thích ăn béo thì chọn thịt ba rọi hoặc thịt nạc vai. Nạc và mỡ xen lẫn rất ngon. Không thích ăn béo thì mình dùng thịt thăn cho mềm hen. Cắt xong rồi mình cho qua tô để ướp luôn nha. Với lượng 500 g thịt mình sẽ ướp vào đây 2/3 muỗng canh đường, khoảng 10 g đường á các bạn. Mình sử dụng đường nâu nha. Các bạn sử dụng đường gì cũng được nha. Tiếp theo là nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không thích thì mình không cho vào ha. Sau đó là 1 muỗng canh nước màu đường. Cách thắng nước màu thì mình đã có clip chia sẻ. Bạn nào cần tham khảo vào link dưới phần mô tả của video để xem nha. Lưu ý là bạn nào sử dụng nước màu mua sẵn ở chợ thì nhớ giảm lại vì nó có màu sậm hơn là nước màu mình làm ở nhà. Trộn đều lên cho thịt thấm đều nước màu ha các bạn. Tiếp theo các bạn cho nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh rưỡi nước mắm, và sau cùng là 1 muỗng canh hành tỏi và đầu hành băm. Trộn lên một lần nữa và mình sẽ ướp từ 20 đến 30 phút cho thịt thấm gia vị. Mình thấy làm với cách này rất dễ cho các bạn. Dù mới chỉ kho lần đầu cũng sẽ kho được ngon và có màu đẹp ha. Còn một cách nữa là các bạn dùng đường và dầu để thắng màu rồi kho trực tiếp luôn. Cách này rất khó đối với các bạn chưa quen canh màu bằng mắt. Nếu mà màu nó bị đậm quá thì thịt nó sẽ bị nhẫn và có mùi gắt. Còn nếu nhạt quá, màu thịt nó sẽ nhợt nhạt không hấp dẫn. Mình đã ướp thịt được 20 phút rồi. Bây giờ mình sẽ cho lên bếp để kho ha. Cho 2 muỗng canh dầu ăn vào nồi. Đợi cho dầu nóng, mình sẽ cho lượng hành tỏi còn lại. Phi lên cho nó thơm. Và tiêu xanh vào luôn. Rồi nó thơm rồi đó. Bây giờ mình sẽ cho thịt vào xào. Mình xào khoảng 2 phút với mức lửa vừa nha.
Khi thấy thịt nó săn lại như vậy nè, là mình cho nửa chén nước dừa hoặc nước lạnh cũng được, cho xăm sắp mặt thịt là được nha các bạn. Khi thịt sôi thì mình hạ lửa nhỏ xuống và đậy nắp lại cho thịt nó nhanh mềm. Sau 8 đến 10 phút thì mình mở nắp ra, rồi cho ớt, vài khúc hành và một nhánh tiêu xanh vào. Và mình tiếp tục kho với lửa thật nhỏ. Lúc này mình không cần đậy nắp nữa nha. Để nồi nó sôi riu riu, thêm 15 phút nữa cho nước cạn bớt. Lượng nước còn lại khoảng 1/3 là được nha các bạn. Thịt bây giờ lên màu nâu như vậy là đẹp rồi đó. Mình tắt bếp luôn. Thời gian kho với 500 gram thịt là 25 phút đó các bạn. Tổng lượng gia vị theo công thức của mình là vừa ăn lắm. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh chút xíu cho hợp với khẩu vị nhé. Món này dùng với cơm nóng là ngon khỏi nói luôn. Thịt thấm gia vị rất vừa ăn, béo thơm và cay nhẹ. Dùng kèm với ít dưa leo, cà chua hoặc các loại rau đều rất hợp. Chúc các bạn có nồi kho tiêu thật ngon cho gia đình. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem những video mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video kỳ tới.